Xin chào các em nhỏ, hôm nay chúng mình cùng chơi với các con vật đáng yêu nha. Đầu tiên chơi với bạn trâu Buffalo. Em bé chăn trâu ấy. Bây giờ là bạn bò. Bò sữa nha. Cow. Chúng ta sẽ chơi với bạn khủng long Dilophosaurus. Wow, bạn khủng long này rất là to. Khủng long hai đầu. Bạn cá sấu. Cá sấu là crocodile. Bạn khủng long một đầu ăn cỏ. Bạn khủng long bạn này thì nhìn nghe vẻ thân thiện hơn. Đây là bạn bò sữa màu cam. Cow orange.
giờ chúng ta sẽ chơi với bạn khủng long màu xanh xanh ngọc. Và bây giờ chúng ta sẽ chơi với bạn bạn Châu. Buffalo. Xin chào các em nhỏ nha.